Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với khóa học React.js cho người mới bắt đầu. Và trong video này mình sẽ cùng các bạn thực hành, mình phân tích thử một vài cái mẫu layout đơn giản, xem thử là để mình hiểu được cái cách mà mình ứng dụng cái việc là mình phân biệt được đâu là container, đâu là component nhé. Ok, bây giờ mình bắt đầu thôi. Rồi thì bây giờ trong cái bài hôm nay cái này là cái lab 1 ha, phân tích cây component nè. Rồi mình sẽ sử dụng một cái layout đơn giản này nha. Để nó có cái link ở đây này các bạn ha. Thì mình sẽ mở cái hình này lên cái này để cho mình dễ mô tả nha. Đây là cái layout như thế này. Thì mình sẽ có hai thằng đúng không? Mình có container và component. Chỉ đối với cái bài này thì đâu là container và đâu là cái component các bạn ha. Ở đây các bạn có thể nhìn sơ qua còn thấy là đây là một cái danh sách các bài hát các bạn ha. Thì như vậy đối với những khi bạn gặp như thế này thì bạn sẽ phân tích như thế nào? Thì thông thường á bạn đầu tiên phải có một cái container ha các bạn ha. Một cái container. Rồi sau đó tới cái danh sách được gọi là danh sách bài hát các bạn ha, tức là cái song list ha. Cái song list này các bạn. Thì cái song list này nè. Cái song list này nó là danh sách các bài hát và nhiệm vụ của nó là gì các bạn? Nó sẽ không biết dữ liệu ở đâu cả mà nó chỉ biết là gì? Ai cho nó dữ liệu gì thì nó render cái đấy, tức là gì các bạn? Cái song list này nè, nó sẽ nhận dữ liệu từ một thằng ở trên nó là cái thằng container. Thằng container này nó có thể là một cái thằng cha của cái song list hoặc là có thể là một cái page đầy đủ full ha. Thì nói chung đại loại là cái thằng ở trên, cái thằng trên thằng song list này. Thằng song list này thì nó chỉ là cái component thôi. Nó nhận vào và là danh sách các bài hát và nhiệm vụ của nó là render ra cái list bài hát như thế này, được chưa? Và dưới cái song list này là nó gồm một list các component tên là song. Và mỗi cái song chính là nó là một cái item, một cái dòng như thế này ha. Nó là nguyên một cái dòng như thế này, được chưa? Đó là một cái song thì nó gồm có cái thumbnail nè, được chưa? Nó có cái tên bài hát nè, nó có cái tác giả nè và nó có cái nút này. Đó, được chưa các bạn ha? Như vậy đầu tiên là cái container là cái thằng ở trên là thằng cha, hay là nó có thể là một cái section này ha, nguyên một cái section màu đen bự này, hoặc là nó có thể là một cái page, full page, được chưa? Thì nói chung là sẽ có cái thằng container và thằng này nó sẽ có dữ liệu là danh sách bài hát, thằng này nó sẽ có dữ liệu, được chưa? Và thằng này thì nó sẽ không biết render cái danh sách sản phẩm, danh sách bài hát này như thế nào hết trơn á. Tuy nhiên nó sẽ pass cái dữ liệu này xuống cái song list này, được chưa? Và cái song list này thì nó lại không biết dữ liệu đến từ đâu, nó chỉ biết là thằng cha cho cái gì render đấy. Như vậy ở đây thằng cha nó sẽ là thằng container, nó sẽ có dữ liệu ví dụ 1 2 3 4 5 6 7 8. Nó có 8 bài hát, vậy container nó truyền xuống 8 bài hát, danh sách 8 bài hát đưa xuống cái song list, nó render giùm tôi 8 bài hát này. Thì nhiệm vụ của ông song list này, ông sẽ loop qua cái mảng 8 phân tử này. Cứ mỗi phân tử thì ông sẽ render một cái component là song tương ứng. Và mỗi cái thằng song này nè thì nó sẽ có những dữ liệu như tương ứng như thế này ha, và nó sẽ render ra một cái thằng như thế này. Như vậy nó loop qua 8 cái, nó render ra 8 cái song là xong. Các bạn thấy đơn giản không? Đấy, thì khi mà các bạn thấy là khi bạn mà biết cách phân tích ra như thế này rồi á thì bạn thấy là ok, dữ liệu nó chỉ có một thằng nó quản lý dữ liệu thôi. Cho nên nếu bạn làm việc dữ liệu á, thì leo lên thằng container tính xử lý. Còn nếu bạn muốn update giao diện UI, CSS gì đấy thì bạn chỉ cần đi xuống thằng song này và thằng song list này là ok. Các bạn thấy không? Khi bạn tách biệt ra được giống vậy rồi thì nó rất là đơn giản, rất là nhẹ nhàng cho mình luôn, rất là khỏe ha. Thì các bạn cố gắng tập phân tích các bạn ha. Thì đây là phân tích, mình chưa nói cái việc gì về prop, về state gì ha. Mình chỉ nói về cái cách mình tổ chức cái component thôi. Mỗi thằng cha ở trên nó sẽ giữ dữ liệu, thằng con ở dưới nó sẽ là render giao diện, vậy thôi, đơn giản ha. Ok, thì như vậy là đối với trong cái lab này mình sẽ phân tích như thế này các bạn ha. Container trước dữ liệu, sau đó là dưới song list và tới cái song. Ok các bạn ha. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hy vọng là qua cái video này các bạn cũng hiểu hơn chút xíu về cách mình phân biệt container và cái component. Ở video tiếp theo mình lại tiếp tục phân tích container và cái component ở một layout khác nha. Rồi, cảm ơn và hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo nha.